tôi thấy mình và đồng bọn đang trên một con tàu đến một thế giới mới. Nó cực kỳ là bình yên. Và đây là tôi, một người phụ nữ lực điền, kèm với thú cưng của tôi là Kiki. Bọn tôi sẽ đến cái vùng đất mới này với ước mơ là trở thành một thợ săn quái vật tay to nhất Vịnh Bắc Bộ. Làm sao để tôi có thể làm được điều đó? Thì ngay bây giờ các bạn hãy chuẩn bị một tô cơm thật là to và chúng ta cùng bắt đầu nào. Câu chuyện bắt đầu trên một con tàu lớn. Ở đây toàn là thợ săn hạng A không đấy. Mọi người còn đang say sưa với những cái món ăn cao lương mỹ vị để trước khi đến với một cái vùng đất mới để làm nhiệm vụ. Vừa mới đặt mông xuống ghế thì có một thanh niên loi choi đến bắt chuyện, cũng chỉ là những lời chào hỏi bắt chuyện khi gặp người mới thôi. Một lúc sau có một cô gái áo xanh đến chào hỏi vì tò mò. Hai người này hình như là một đội thì phải. Mấy người này còn đang tò mò không biết là tôi có phải thợ săn hạng A hay không. Vì thợ săn hạng A thường sẽ có một trợ lý đi kèm nữa. Và bạn đồng hành của tôi không chỉ là con Kiki này thôi đâu, mà chính là cô gái trẻ này đây. Cô gái này tên là Handler, sẽ là trợ lý nhận những nhiệm vụ thông tin và bàn giao lại cho tôi. Đang chém gió chưa được mấy câu thì con tàu đột nhiên nó rung lắc dữ dội, trông có vẻ như mới đâm vào một cái tảng đá ngầm thì phải. Nó không phải là đá ngầm mà nó là một quả núi lửa luôn. Không biết nó từ đâu lại trồi từ dưới nước lên. Quả núi đó nó vác luôn con tàu trên lưng mà. Xem chừng là quả núi này nó to vãi đài đấy. Lúc này thì chỉ có nghĩ làm sao để bảo toàn tính mạng thôi. Ôi, cái pha ngã đấy cũng khá là đau đấy. Cũng hên là có hai cái pha trước ngực nó đỡ cho, chứ không là toang luôn ở ngày đầu tiên rồi. Mà điếu hiểu sao giữa biển lại mọc lên cái quả núi to vãi chưởng như này nhỉ? Thật ra lúc này thì cũng không nghĩ được nhiều đâu, chỉ có biết là chạy theo con trợ lý, hy vọng là nó có thể biết điều gì đó mà có thể thoát khỏi đây. Hai chị em dẫn nhau leo lên trên đỉnh núi. Ở phía trước có mấy con thằn lằn bay, ý tưởng là lấy đà trượt xuống rồi bắn móc vào chân con thằn lằn bay, nghe cũng khá là hợp lý. Ôi, nó không phải là một quả núi đâu, mà nó là một con quái vật khổng lồ luôn. Trông cái dáng đi giống con Godzilla nhỉ. Cũng may là thoát thân an toàn đấy. Và nhờ thế thì cũng đã đến được cái vùng đất mới rồi. Nó cũng là địa điểm mà con tàu của tôi sẽ đến đấy. Bay được một lúc thì con thằn lằn nó kêu la mỏi cánh. Nó đâm thẳng vào một cái lùm cây và hạ cánh một cách không mấy là thuận lợi. Cũng may là thân thủ của tôi phi phàm, cho nên chừng đó vẫn chưa nhầm nhò gì đâu. Người phụ nữ lực điền mà. Mà thế quái nào lại hạ cánh đúng chỗ cái lều trại của cái khu này luôn. Ảo thật sự. Con trợ lý có tìm được một cái cuốn sách nhật ký. Bên trong đó là một cái tấm bản đồ có vị trí hiện tại của tôi và vị trí mà tôi sẽ cần đến. Chỗ đó là trụ sở chính đấy. Ôi, cái khung cảnh này giống ARK thế nhở. Khu rừng này được gọi là khu rừng cổ đại. Nghe là biết bên trong đó không hề tầm thường đâu. Mà chẳng hiểu sao con trợ lý đường rộng thì không đi. Nó dẫn tôi vào cái hang cùng ngõ hẻm, phải chui rúc đúng khổ luôn. Khổ đâu chưa hết thì lại gặp mấy con thằn lằn rắn mối nữa. Nó thấy người xâm phạm lãnh thổ của nó, cho nên nó gọi cả họ hàng hang hốc của nó ra đe dọa. Thời điểm này thì tôi chưa có vũ khí gì cả, chỉ có một cách duy nhất là nghe theo con trợ lý, núp vào trong mấy cái bụi cây gần đó thôi. Bọn này được cái cũng khá là ngu, chỉ mỗi như thế thôi là bọn nó bỏ đi rồi. Sau khi thoát ra khỏi cái hang đó, bọn tôi vô tình phát hiện ra một cái dấu vết bò lết kỳ lạ của con gì đó. Đang tìm hiểu vấn đề thì một con thằn lằn to vãi đái phóng ra. Có vẻ như nó là con đầu đàn của đám thằn lằn kia thì phải. Nó vung tay đè con bé trợ lý xuống. Tôi cố gắng chạy đến giải cứu thì may mắn có một anh hiệp sĩ phóng từ trên núi phóng xuống. Con thằn lằn nó tỏ ra khó chịu và vùng vẫy, vô tình lại phá bỏ cái lớp rễ cây đang chắn lối đi luôn. Đó cũng là lối dẫn vào trụ sở chính luôn đấy. Bọn tôi cố gắng chạy về cái lối vào cổng chính. Bất ngờ có một con tướng giống con T-Rex phóng ra, nó đớp vào cổ con thằn lằn, không biết là địch hay ta luôn. Trong tình cảnh như thế này thì chỉ có vào trong cổng là an toàn nhất thôi. Nhân lúc bọn nó đang đánh nhau, tôi lựa thế phóng một phát vào trong cổng luôn. Cái này chậm trễ một chút thôi là về với đất mẹ luôn đấy. Đây rồi, ròng rã mãi thì cũng đến được cái khu an toàn. Khu vực này là căn cứ chính, tên là Astera. Họ dùng những con thuyền hư hỏng chồng chất lên nhau để làm nhà. Cái này tối ưu được cái công việc đi khai thác tài nguyên xung quanh này. Trông cảm giác nó vừa cổ vừa thú vị đấy. Con tàu gặp nạn của bọn tôi cũng đã cập bến rồi, kèm với những người bạn thợ săn hạng A. Trong một chuyến tàu thì cũng đã được an toàn hết rồi, chắc chỉ bị thương nhẹ thôi. Anh Giai này là trưởng nhóm hiện trường, có giới thiệu sơ qua khu vực chính của căn cứ Astera. Đây cũng là nơi giao thương tàu hàng và họ có đầy đủ khu vực nghiên cứu của học giả cho đến là các kỹ thuật viên để duy trì cái tổ chức của họ. Và đây chính là người đứng đầu của khu căn cứ Astera, chỉ huy chính về chiến lược tác chiến đấy. Tôi được gặp gỡ mọi người và được chào đón vào tổ chức của họ, còn được mời dự một cái buổi họp quan trọng về tình hình chiến sự sắp tới nữa. Còn có tin vui là con Kiki của tôi cũng đã được cứu trong vụ tai nạn vừa rồi. Sau khi nói chuyện chào hỏi xong, ông anh trưởng nhóm hiện trường dẫn tôi đi tham quan khu vực. Khu vực đầu tiên là lò rèn,
nơi mà tôi có thể chế tạo và nâng cấp giáp trụ vũ khí. Đi tiếp lên phía trên là khu canteen, được vận hành bởi các Palico. Họ là những con mèo giống như con Kiki của tôi vậy đó. Palico là cách gọi của họ thôi. Đây cũng là chỗ để cho các thợ săn ăn uống hồi sức đấy. À đây rồi, bé Kiki của tôi đây này. Chả hiểu sao tôi mới là chủ của nó mà nó lại chạy tới ôm con trợ lý trước chứ. Vừa mới gặp nhau chưa kịp ăn uống ăn mừng gì cả thì có thông báo họp gấp. Đầu tiên là chỉ huy có lời chào lữ đoàn số 5 đến nơi an toàn và giới thiệu sơ qua những người phụ trách nuôi sống và duy trì chủ chốt của hội, như là thợ rèn, thủ quỹ, đầu bếp và người phụ trách nghiên cứu. Nói chung ở đây là có đầy đủ hết. Nhiệm vụ của họ đến đây là để điều tra tại sao cứ mỗi 10 năm là những con rồng cổ đại nó lại di cư về cái thế giới này. Con quái vật khổng lồ lúc đầu gặp nó là con Zoa Magdaros. Nó cũng là một trong số hiện tượng mà họ đang tìm hiểu và điều tra. Họ đặt tên cho nó là hiện tượng hành trình cổ đại. Họ cũng đã ở đây hơn 40 năm rồi nhưng vẫn chưa có tiến trình gì về điều đó cả. Hy vọng là lữ đoàn số 5 đến đây có thể trợ giúp họ tìm được cái câu trả lời. Nhưng trước tiên họ có giao cho tôi một cái nhiệm vụ là đi giết cái bọn thằn lằn rắn mối trong hang lúc nãy để làm quen với cái môi trường này trước. Nó giống như là cái nhiệm vụ tân thủ vậy đó. Sau khi kết thúc cái cuộc họp, tôi cũng được phân chia một cái căn phòng riêng. Nó cũng là một cái khoang tàu luôn và nó cũng sẽ là chỗ nghỉ ngơi, thay đồ và cất đồ của tôi luôn. Nội thất trong này là tiện nghi đầy đủ, không thiếu thứ gì cả. Vũ khí cũng được cấp sẵn bên trong cái rương này. Tôi có thể lựa chọn một cái vũ khí tùy ý. Sau khi xem review vũ khí từ hạng nặng cho đến hạng nhẹ và cho đến là cầm hai tay linh hoạt, tôi quyết định là chọn cái không nhanh mà cũng không chậm. Đó là Long Sword. Căn bản tôi khá là thích cái kiểu kiếm như này. Trước đây thì tôi có chơi Sekiro rồi, cho nên bị nghiện cái phong cách đó luôn anh em ạ. Trong này có khu luyện tập luôn, phải làm quen với mấy cái nút bấm trước, tí nữa ra thực chiến cho nó mượt. Chọn vũ khí và luyện tập xong, bây giờ thì tôi sẽ cần phải đi gặp con trợ lý để nói chuyện. Nó đang ngồi trên khu canteen. Ở trong căn cứ này địa hình nó khá là cao, cho nên kỹ sư của họ có thiết kế cái thang máy chạy bằng lực nước. Nó cũng khá là tiện lợi đấy. Và con bé trợ lý có giao cho tôi một cái nhiệm vụ, đó là đi săn 7 con thằn lằn rắn mối, mấy con lúc đầu gặp đấy. Sau khi nhận xong nhiệm vụ tôi khá là nôn nóng, cho nên lên đường đi luôn. Vị trí cần đến thì con trợ lý đã đặt sẵn trên bản đồ rồi, không cần phải lần mò đi tìm nữa, cứ chạy thẳng đến đó là được thôi. Trên đường đi thì thấy cái gì thì nhặt cái đó. Những cây hoa hay là cỏ bên trong này đều có thể chế tạo được thuốc hồi máu hoặc là thuốc giải độc luôn đấy. Và đây chính là cái hang lúc đầu tôi vào đây. Lần trước thì không có vũ khí, lần này thì đã mang theo vũ khí rồi, cho nên không phải lo sợ núp lùm nữa. Bọn này tên là Zagras, nó chỉ là lính lác đi theo con bụng phệ kia thôi. Con bụng phệ kia là Green Ragas. Bọn lính lác này độ nguy hiểm của nó thì không cao, đánh 1-1 thì khá là dễ, nhưng nếu như là bầy đàn thì sẽ hơi khó một chút. Nhưng tôi chỉ cần săn 7 con thôi mà, cho nên nhiệm vụ hoàn thành cũng khá là đơn giản. Sau khi hoàn thành nhiệm vụ sẽ có một cái màn tổng kết những cái vật phẩm mà tôi đã lấy được, kèm theo đó là kinh nghiệm và tiền nữa. Xong việc tôi quay về báo cáo tình hình với chỉ huy. Về mặt hình chung thì bọn Zagras này nó sinh sản không liên quan gì đến môi trường, nhưng số lượng của nó đang tăng lên rất nhiều. Có lẽ đó cũng là điều hiển nhiên thôi. Nhưng Zagras thì không phải là mối nguy hiểm duy nhất trong cái khu vực này. Nó còn một loài khủng long tên là Kestodon. Ông anh trưởng nhóm hiện trường này có tìm hiểu được là bọn khủng long đó đang mất kiểm soát. Có vẻ là do con Zora Magdaros, do nó đổ bộ nên khiến bọn khủng long nó điên loạn và hoảng loạn. Ông chỉ huy có giao cho tôi một cái nhiệm vụ là đi dẹp loạn bọn Kestodon và giảm số lượng sinh sản của bọn nó nữa. Trước khi đi làm nhiệm vụ tiếp theo, tôi cứ ghé qua chỗ thợ rèn để xem có nâng cấp được gì sau cái nhiệm vụ đầu tiên không. Ồ, có cây kiếm cơ bản của tôi có thể nâng cấp được một lần này. Sau khi nâng cấp xong thì tôi thấy có một cây khác, sát thương là 429. Phải chi biết sớm hơn một chút thì đỡ tốn quặng để nâng cấp cây kia rồi. Bên dưới còn một cây nữa, sát thương là 297. Và nó dùng xương cổ đại để chế tạo này. Nó không có hiệu ứng nổ giống như cây 429 sát thương kia, nhưng sát thương của nó lại cao hơn cái cây tôi mới nâng. Tôi thì lỡ rèn rồi thì cứ đeo tạm vậy. Có gì sau này tính sau. Bây giờ thì lên gặp con trợ lý để nhận nhiệm vụ tiếp theo nào. Nhiệm vụ này cũng khá là đơn giản, đi săn 3 con đực và 5 con cái thôi. Cái này gọi là công tác triệt sản của bọn khủng long này. Kiểu chơi vũ khí này thì tôi cũng đang làm quen thôi, cho nên múa nó vẫn chưa được mượt cho lắm. Lý do tôi thích mấy cái món vũ khí này là do nó có nhiều chiêu múa đẹp, combo cũng khá là đẹp mắt nữa. Tuy nó được đánh giá là khó, nhưng tôi lại thích cái kiểu này. Sau khi giết bọn nó xong, tôi cũng tranh thủ lột da xẻo thịt lọc xương của bọn nó luôn. Không biết là có thể làm được cái món vũ khí gì nữa không. Trong lúc đó anh giai trưởng nhóm hiện trường có phát hiện ra một cái dấu chân lớn. Theo phân tích thì đây là dấu chân của con Green Ragas. Nó là con đầu đàn của bọn thằn lằn đấy. Vừa mới nói dứt câu thì con khốn đó cũng đến giờ đi kiếm ăn. Nó vồ lấy con Kestodon và nuốt chửng luôn. Nó ăn no xong thì sẽ bỏ đi. Nhân cơ hội đó tôi lần theo cái dấu vết của nó để tìm đến hang ổ của nó luôn. Ý định là chỉ để tìm hiểu và tìm manh mối thôi, nhưng vô tình lại bị nó phát hiện. Thế nên là phải rút kiếm ra chém nhau với nó luôn. Con này tên là Green Ragas. Độ nguy hiểm của nó là cấp quái dễ, dành cho người mới chơi thôi. Nơi sống của nó là rừng cổ đại. Đặc điểm của nó là có thể nuốt chửng một con mồi để cái bụng của nó phình lớn ra, và nhờ thế nó cũng sẽ mạnh hơn tạm thời. Và điểm chí mạng của nó
là khi bị đánh đau quá, nó sẽ nôn ra cái thứ mà nó đã ăn và quay về cái trạng thái suy yếu sắp tỏi. Đánh được một lúc thì nó cảm giác bị đánh đau quá, nó chạy vội đi kiếm một con gì đó để ăn và để hồi sức lại. Nó ăn bất chấp khi tôi chém luôn mà. Ăn no xong thì bây giờ nó dùng cái bụng to phùng của nó để tấn công. Nhưng mà ăn no chưa được bao lâu thì lại bị tôi đánh cho nôn ra luôn. Lúc nó nôn ra thì thân hình mập mạp của nó bây giờ không khác gì là giảm cân thành công luôn, còn mỗi da bọc xương luôn ấy. Sau khi cố gắng chạy vài vòng thì tôi cũng giết được nó rồi. Bọn này cứ bị ăn vài chém rồi quay đầu bỏ chạy nên bị mất cái thời gian đuổi theo nó đấy. Sau khi giết nó xong thì không thể nào quên gom xác của nó được. Nó là nguyên liệu hiếm để làm giáp vũ khí đấy. Trên đường về bọn tôi có phát hiện ra một cái nhúm lông của một con gì đó rơi vãi xung quanh khu vực lối về. Lần theo dấu vết thì gặp một con tắc kè hoa có cánh. Tên của nó là Puki. Độ nguy hiểm của nó là trung bình. Đây là một con quái vật siêu độc. Nó đang bị ảnh hưởng bởi cái cục đá nham thạch từ con Zora đấy, cho nên nó cũng đang bị khùng rồi. Tạm thời thì cho nó hít khí trời thêm một lúc nữa. Cần phải quay về trụ sở để báo cáo trước đã. Quay về căn cứ an toàn, tôi báo cáo lại với chỉ huy. Ông ấy sẽ cử một cái đội nghiên cứu đi ngay bây giờ. Nhưng cái cục nham thạch đó nó đang nằm trong hang ổ của con Puki và khu vực đó nằm sâu bên trong rừng, sẽ cần phải chuẩn bị kỹ càng hơn. Ông anh trưởng nhóm hiện trường sẽ lên kế hoạch để dựng một cái lều trại ở gần đó để cho tiện việc nghiên cứu và nghỉ ngơi kèm với việc không phải đi quá xa. Nghe nó khá là hợp lý. Trước khi đi thì tôi sẽ cần phải gặp bà chị này. Đây là người quản lý vật tư đó. Bà chị sẽ cung cấp vật liệu để dựng một cái trại. Ngoài ra còn một cái nhánh nhiệm vụ phụ của những người khác nữa. Tôi sẽ nhận hết một lần luôn. Rồi có gì làm từ từ lần lượt từng cái. Những món đồ được tặng cũng đáng giá lắm đấy. Ở chuyến đi vừa rồi tôi có lấy được một ít quặng. Tôi đưa cho ông thợ rèn và nhờ ông ấy rèn cho tôi cây kiếm 429 sát thương với hiệu ứng chém khi nổ. Sau khi chuẩn bị xong, tôi bắt đầu lên đường đi tìm cái chỗ làm trại. Tiện thể thì săn thêm mấy con thằn lằn rắn mối này để kiếm thêm nguyên liệu làm giáp. Rồi thế quái nào lại gặp con Enzanat ở đây. Con này thuộc dạng là thú vượt cấp rồi. Cũng may là nó đang trên đường đi kiếm ăn thôi. Đối với tôi lúc này thì không đủ nhét kẽ răng cho nó đâu. Thực ra là tôi chỉ nhường nó thôi, chứ tôi mà rút kiếm ra thì nó thành mấy đĩa luôn đấy. Sau khi lang thang kiếm thêm nguyên liệu xong, tôi cũng đến được cái chỗ tập kết. Vị trí này sẽ là chỗ dựng trại đây. Nó nằm ngay giữa cái thân cổ thụ luôn. Vừa mới leo lên quan sát địa hình thì bất ngờ gặp một con gì đó. Trông nó nửa giống Raptor và một nửa thì giống Dodo. Tên của nó là Kuluzaku. Độ nguy hiểm của nó là 2 sao. Cấp độ quái vật thì trung bình thôi. Điểm đặc trưng của nó là hay đào đất, nhặt đá và trộn trứng để làm vũ khí. Vừa mới nhìn thấy bọn tôi là nó giật mình bỏ của chạy lấy người luôn. Tôi dí theo nó đánh cho lên bờ xuống ruộng. Nó còn nhặt đá lên phang tôi nữa chứ. Chắc nó không biết tôi là ai rồi. Một tay chọc chó khét tiếng bên ARK sang thì nó chỉ có thể về mách mẹ thôi. Lúc gần chết thì nó cứ chạy về hang ổ để hồi sức. Vừa mới trộm đâu được quả trứng chưa kịp ăn thì tôi lại đuổi đến nơi. Về đến đây thì cũng sẽ là một chôn xác của nó luôn. Sau khi xong việc tôi quay về báo cáo là đã dựng lều xong. Tôi nhanh chóng lên chỗ thợ rèn để làm một cái bộ giáp mới mẻ cho nó mát mẻ phù hợp với cái mùa hè nóng nực. Sau khi thay bộ cánh mới xong, tôi xuống báo cáo chỉ huy về việc đã hoàn thành cái khu cắm trại mới. Bây giờ ông ấy đã cho phép tôi xử đẹp cái con tắc kè độc biết bay kia rồi. Trước khi đi tôi cứ ghé sang mấy người có dấu chấm than trên đầu. Đây là cái nhánh nhiệm vụ phụ đấy. Tôi nhận hết một lần đi rồi làm từ từ sau. Sau khi nhận xong toàn bộ cái nhiệm vụ phụ ở cái khu này xong, tôi đến chỗ con bé trợ lý để nhận nhiệm vụ đi săn con Puki. Đây là nhiệm vụ 3 sao đấy. Vớ vẩn là vẫn có thể chết như thường. Ok, bắt đầu lên đường đến cái rừng cổ đại nào. Tôi lần theo dấu chân của con Puki để lại. À đây rồi. Đang đi tìm nó thì nó tự tìm tới luôn. Điểm yếu của nó là đầu và đuôi. Cứ cắt được đuôi của nó là sẽ giảm được cái khả năng xả độc của nó. Con này thì nó sợ nguyên tố điện. Mà vũ khí hiện tại của tôi thì vẫn là cơ bản thôi. Chưa có đủ bộ vũ khí để có thể khắc chế từng con được. Tạm thời thì cứ đánh bằng thực lực thôi. Lúc tôi vừa mới cắt được đuôi của nó thì không biết từ đâu xuất hiện con Green Zagat. Con này chuyên ra đến phá đám luôn. Để tránh nó làm phiền tôi đuổi cùng giết tận nó luôn. Chứ gặp thêm vài lần 2 đánh 1 như này thì khó lắm. Giải quyết xong cái gai trong mắt, tôi quay lại tìm con Puki. Cái khoảng thời gian đó thì chắc là nó hồi sức cũng khá là nhiều rồi. Không khác gì đánh lại từ đầu luôn. Chỉ khác cái là nó đã cụt đuôi rồi thôi. Cũng vất vả phết. Chỉ tại cái con thằn lằn kia nó phá đám thôi. Nhưng sau khi hoàn thành nhiệm vụ thì tôi có được 2 cái xác của 2 con thằn lằn trong một chuyến, cho nên được nhiều tài nguyên hơn. Ok, sau khi xong việc thì tôi quay về báo cáo. Ông chỉ huy giao tiếp cho tôi một cái nhiệm vụ mới. Đó là hộ tống những học giả của làng đến vùng Wildspire Wester để lấy mẫu vật về nghiên cứu.
Ngày hôm sau đội của tôi bắt đầu đổ bộ đến khu vực Wire Spider Wester để hộ tống học giả của làng. Khu vực này là sa mạc cằn cỗi kết hợp với vùng đầm lầy ngập nước, cho nên có rất nhiều loài sinh sống ở đây. Đây rồi, xe hàng bắt đầu lăn bánh rồi. Trong lúc con trợ lý và bác học giả đẩy lòi kèn ra thì tôi sẽ đi hái hoa bắt bướm. Nhưng khi đẩy đến cái vùng đầm lầy, bất ngờ có một con rồng bay ngang qua. Nó là con Rathian. Con này được gọi là nữ hoàng mặt đất. Độ nguy hiểm của nó là 3 sao, cấp độ quái vật trung cấp đấy. Nó cũng là một con khó chơi vào thời điểm này. Điểm đặc trưng của nó là cái đuôi có độc, mồm thì có thể khạc lửa. Combo của nó thì cực kỳ là khó chịu. Điểm yếu chí mạng của nó là đầu và cánh. Đuôi của nó thì có thể cắt được, nhưng vào thời điểm này thì rất khó. Tình hình hiện tại thì tôi chỉ có thể giao tranh để bảo vệ cái xe hàng đi ngang qua thôi. Chỉ cần đánh đuổi nó đi là được rồi. Đi ra khỏi hang thì bọn tôi gặp một loài Apsaros. Đây là loài khủng long ăn cỏ. Nó cũng khá là hiền. Khi gặp con người đi ngang qua, nó chỉ có chụm lại vào nhau để làm cái tư thế phòng thủ thôi, chứ không có ác ý gì đâu. Đi mãi thì cũng đến được nơi rồi. Ở đây có một cái cục nham thạch của con Zora để lại. Nhưng học giả sẽ phụ trách việc khai thác, còn tôi sẽ đứng cảnh giới đảm bảo an toàn cho họ. Đột nhiên khu vực xung quanh nó rung lên. Bất ngờ từ dưới cát phi lên một con quái vật. Nó là một con Barot, biệt danh của nó là xe ủi bùn của sa mạc. Tôi để con bé trợ lý và học giả chạy trước, còn tôi sẽ đứng lại đấu với nó. Cấp độ nguy hiểm của nó là quái vật trung cấp. Điểm đặc trưng của nó là phủ bùn lên người, sẽ được tăng thêm giáp. Và điểm yếu chính của nó cũng được thay đổi luôn. Tức là khi trên người có bùn thì nó sẽ sợ lửa, mà khi trên người không có bùn thì nó sẽ sợ nước. Đấy là về phần nguyên tố. Còn điểm yếu bộ phận của nó là tay trước và đầu. Đầu của nó khá là cứng, nhưng nếu đánh được thì sát thương sẽ cao. Đầu của nó rất cứng. Tôi lợi dụng cái điểm yếu đó, dụ nó đâm vào mấy cái cột đá để làm choáng vài giây. Đó cũng là thời điểm để tôi chém liên tục luôn. Đánh được một lúc thì nó tính chơi bài chuồn. Tôi đuổi theo đến cái khu vực đầm lầy. Đây cũng là địa bàn mạnh nhất của nó đấy. Nó có thể tắm bùn ở đây để gia tăng giáp, nhưng mà trâu thì đánh lâu cũng chết thôi. Sau khi xử xong cái con đầu đá, tôi quay lại tìm con bé trợ lý. Nó vẫn đang loay hoay lấy mẫu vật ở cục đá nham thạch. Có vẻ nó biết khả năng của tôi, cho nên là không có lo lắng chút nào luôn. Và con bé thì cũng đã làm một cái trạm dừng chân gần đây rồi. Giờ tôi có thể qua đó để nghỉ ngơi được luôn. Nhưng ngay sau đó một người đàn ông bí ẩn xuất hiện. Chắc đây là người nhà thôi. Ông chú này cũng biết tôi là lữ đoàn số 5 mới đến. Theo như lời ông ấy nói thì ông ấy đã ở đây rất lâu rồi, còn không nhớ là thời gian bao lâu nữa cơ. Ông chú này là lữ đoàn thứ nhất luôn đấy, và cũng đang làm nhiệm vụ lần theo dấu vết của con quái vật Zora. Sau khi biết là đồng môn, bọn tôi dắt nhau về trại để làm vài chén tâm sự, kể lại những cái câu chuyện đã xảy ra ở đây. Nói chuyện xong thì ông ấy sẽ rời đi và hẹn một ngày nào đó sẽ gặp lại sau. Xong việc tôi quay về báo cáo chỉ huy về việc đã lấy được mẫu vật. Nhưng ông chỉ huy lại nói là chuyến hộ tống vừa rồi lại có một thằng học giả đi theo không kịp, cho nên bị lạc đường mất tiêu, và nhờ tôi đi tìm giúp. Vãi chưởng thật chứ, không biết là lạc lúc nào luôn. Thế mà trong đoàn lại không có thằng nào báo. Về đến nhà rồi mới biết à. Tôi quay lại sa mạc đi lang thang tìm trẻ lạc, và có tìm được mấy cái mẩu sừng của một con gì đó. Không biết nó là cái gì, tôi thì cứ nhặt về rồi tìm hiểu sau. Sau đó con đom đóm chỉ đường của tôi, nó có tìm được cuốn sách của học giả đi lạc. Lần theo mấy cuốn sách đó thì nó có dẫn tôi đến một cái hồ đầm lầy. À đây rồi, anh học giả đi lạc kia, đang ngồi khóc tút tít nghĩ về cuộc đời. Phía sau anh dai đó là cái xác của con Barot. Anh học giả nói là không phải là anh ấy giết, mà nó bị giết bởi một con gì đó khủng khiếp hơn cơ. Đang khóc lóc than vãn thì bất ngờ dưới bùn phóng lên một con cá lóc to vật to vã. Nó đớp vào đuôi xác của con Barot và lôi xuống dưới. Thanh niên học giả bùn rùn chân tay không đi nổi luôn, trông khóc quá trời khóc. Con quái vật đó là Ziratodos, cá lóc bùn, độ nguy hiểm là 3 sao. Con này là quái vật trung cấp nha. Điểm đặc trưng của nó là bơi trong bùn, phủ lớp bùn lên trên người để tạo một cái lớp giáp. Điểm yếu của nó là sợ lửa khi có bùn và sợ điện khi không có bùn. Điểm yếu chính của nó là đầu và thân khi không có bùn. Vũ khí của tôi hiện tại chỉ có sát thương nổ thôi, nó không phải là lửa, nhưng chắc là vẫn có đôi chút hiệu quả đấy. Địa hình này là lãnh thổ của nó, thành ra đánh khá là vất vả. Căn bản là tôi cũng chưa thuộc hết cái combo của cây kiếm này nữa, nên đánh cũng khá là khó. Chắc về lâu về dài thì mới quen tay được. Sau khi xong việc tôi quay về nhà tham dự một cuộc họp lớn cho dự tính sắp tới của làng. Nhờ có sự nỗ lực của mọi người mà bây giờ đã xác định được hướng đi tiếp theo của con Zora. Nó sẽ đi đến cái hẻm núi lớn. Kế hoạch của chúng ta là sẽ lập chốt để bắt con quái vật đó. Và trước khi kéo toàn bộ thợ săn của làng đến khu vực đó, chúng ta sẽ phải xử con quái vật Anzanat trước. Con quái vật mà có thân hình giống con T-Rex đó. Xử nó trước để đảm bảo an toàn cho căn cứ. Chứ trong cái thời điểm đấy là toàn bộ thợ săn trong làng đã đi hết rồi, không có ai ở nhà để bảo vệ. Rồi lỡ nó lao vào phá nhà thì sôi hỏng bỏng không. Sau khi họp xong,
Tôi đến gặp thằng học giả trước đó tôi đã cứu. Nhờ ơn cứu mạng của tôi, bây giờ nó sẽ giúp tôi trồng cây gây giống ở đây. Tức là mấy cây cỏ mà có thể nhặt được ngoài kia, bây giờ có thể trồng được ở chỗ nó luôn rồi. Nhưng để làm được điều đó thì trước tiên tôi phải đi giải quyết con thú tên là Tobi Kadachi, vì nó đang cản trở anh trai này đi thu thập nguyên liệu. Kèm với đó là anh trai này có tặng cho tôi một cái áo choàng lá cây. Khi trùm nó lên, bọn thú xung quanh sẽ bị mất mùi và không nhìn thấy tôi nữa. Đây là món cực kỳ là hữu dụng luôn đấy. Có lẽ sẽ phải dùng khá là nhiều đấy. Tiện thể thì tôi có nhận thêm vài cái nhiệm vụ phụ nữa, tiện đường đi làm dần luôn. Trước khi đi săn con Tobi Kadachi, tôi có ghé sang căn tin và kêu đầu bếp làm cho một cái món ngon nghẻ để chuẩn bị lên đường. Xem cái quả nấu ăn đúng nghệ luôn anh em ạ. Cái này có được gọi là sát thủ phòng bếp không nhỉ? Ăn xong bữa đó thì tôi được cộng thêm 25 stamina và được cộng thêm 4 điểm sát thương nữa. Ok, tôi tìm đến tổ của nó rồi đây. Tên của nó là Tobi Kadachi, hay còn được gọi là sóc điện. Một con quái vật tốc độ khá là cao. Độ nguy hiểm của nó là quái vật trung cấp. Điểm đặc trưng của nó là tích điện và tấn công nhanh, đặc biệt là rất thích leo cây. Nó được ví giống như là một ninja vậy đó. Điểm yếu của nó là sợ nguyên tố nước và băng. Bộ phận dễ gây sát thương nhất là đuôi. Đuôi của nó thì có thể cắt được. Đầu của nó thì có thể gây choáng. Và lưng khi nó đang tích điện. Con này nó có một cái chiêu đặc biệt là cái chiêu quật đuôi từ trên không. Chiêu này là sát thương cực kỳ cao nha. Không né kịp là ăn nguyên cái đuôi đấy vào mặt là vừa bị dính điện và vừa bị choáng luôn đấy. Mấy con có tốc độ cao như này, tôi cần phải quan sát chuyển động của nó trước thì đánh nó mới dễ được. Đây là trạng thái xù lông của nó này. Giai đoạn này là nó đang tích điện khá là mạnh. Đánh cũng khá lâu thì cũng đến được cái đoạn kết liễu. Đoạn này thì tôi có nhảy được lên lưng của nó. Khi mà đã nhảy được lên lưng của nó thì cứ liên tục mà chém thôi. Rồi vô tình kết liễu nó ở một cái cảnh đúng ngầu luôn. Sau khi xong nhiệm vụ, tôi quay về trả cho anh trai học giả. Từ bây giờ là tôi có thể sử dụng được cái khu vực trồng cây này rồi. Hiện tại thì chưa có nhiều sự lựa chọn nên cứ trồng đại một cái cây nào đó thôi. Thêm một tí phân bón nữa cho nó năng suất. Sau đó tôi lên lò rèn thì thấy cái nhánh kiếm làm bằng xương. Nó có một cái cây kiếm điện được nâng cấp từ những cái bộ phận của con Tobi Kadachi. Sát thương thì nó hơi thấp nhưng được cộng thêm 10 affinity, tức là 10% chí mạng đó. Và 120 sát thương nhiễm điện nữa. Xem chừng cũng khá ổn đấy. Có điều là tôi còn đang thiếu một ít da của nó nữa. Chắc khả năng là tôi sẽ cần phải đi săn thêm vài con nữa để làm một vài cây kiếm nguyên tố để dự phòng. Thôi thì cái số nguyên liệu đó tôi sẽ làm vũ khí và bộ đồ cho con Kiki trước cũng được. Mẹ nó, con Kiki nó mặc cái bộ này trông dễ thương thế nhở. Cũng ra gì đấy. Sau đó tôi cứ quay lại tổ vài vòng nữa nhưng lại không thấy con Tobi Kadachi đâu. Chỉ thấy có một con Rathian ở đây thôi. Đừng nói là con Rathian này là chiếm tổ của nó luôn rồi nhá. Hay là do con đó nó chuyển đi chỗ khác nhỉ? Con Rathian này đối với tôi hiện tại thì nó hơi vượt cấp. Đánh nó vào thời điểm này thì hơi khó đấy. Đánh nhau với mấy con này khó chịu lắm. Cứ đánh được mấy cái là nó bay đi mất à. Cho nên tạm thời thì cứ tha cho nó trước đi. Và chắc là tôi sẽ quay lại tìm con Tobi Kadachi kia sau. Bây giờ thì quay về cái mạch truyện chính nào. Nhiệm vụ chính của tôi tiếp theo bây giờ là phải đi săn con Anzanas. Tôi cũng tìm được cái chỗ hay hoạt động của nó. Nó đang gặm cái con thần lằn bụng phệ. Trông không khác gì cá lớn nuốt cá bé luôn. Ở cái thế giới này thì cứ con nào to thì con đấy làm trùm. Ở ngay phía trên tôi thấy có một cục đá lớn. Tôi nhặt vội mấy quả hồng xanh. Một quả tôi bắn vào dưới vị trí đó để dụ nó qua. Khi nó vào vị trí thì tôi ngắm bắn vào cái tảng đá đó, cho rớt xuống đầu con khốn kia. Nhưng xem chừng là không xi nhê luôn rồi. Ngược lại còn khiến nó điên máu hơn nữa cơ. Tên của nó là Anzanas. Nó còn được gọi là T-Rex phun lửa. Độ nguy hiểm của nó là 4 sao. Nó là dạng trùm của khu này luôn đấy. Điểm yếu của nó là sợ nguyên tố nước. Bộ phận điểm yếu của nó là đánh vào chân sẽ làm nó bị ngã. Đuôi của nó thì có thể cắt được. Và cái điểm gây được nhiều sát thương nhất nhưng cũng khó tiếp cận nhất đó chính là đầu. Đánh con này cực vãi chưởng luôn. Căn bản là vì nó trâu quá. Tổng thời gian tôi đánh con này là hơn 20 phút luôn đấy. Trong chuyến vừa rồi là tôi có lấy được xác của con thần lằn bụng phệ và xác của con Anzanas, cho nên chuyến đi làm nhiệm vụ này cũng được khá là nhiều nguyên liệu để nâng cấp đấy. Xong việc tôi quay về nhà tiếp tục cuộc họp. Ông chỉ huy chính khá là hài lòng về kết quả mà tôi đã làm. Giải quyết được vấn đề an toàn cho căn cứ rồi. Bây giờ đến kế hoạch bắt con Zora. Đây là bản đồ chính. Con Zora đã đổ bộ đến với cái vị trí hình tròn đó. Ý định của nó là sẽ đi xuyên qua cái hẻm núi lớn này. Và hạm đội của chúng ta sẽ dựng 2 cái rào chắn ở đó. Và công việc của thợ săn là đứng ở cái chốt đầu tiên, dùng hỏa lực như là đạn pháo hay là máy bắn đá và máy bắn tên để làm suy yếu nó trước. Sau đó là dùng dây để trói nó lại. Tôi cũng đang khá là tò mò, không biết là mấy người này bắt con quái vật khổng lồ như thế kiểu gì. Và trước khi đến cái nhiệm vụ chính đó, tôi có phát hiện ra một điều cho đến bây giờ tôi mới để ý luôn. Trong cái phần optional của nhiệm vụ này, nó có một cái danh sách nhiệm vụ phụ, có thể dùng nó để làm lại cái nhiệm vụ trước đó. Phải chi mà tôi phát hiện ra cái này sớm thì có phải đỡ hơn không? Đỡ mất thời gian hồi nãy đi tìm con sóc điện. Chỉ cần nhận lại cái nhiệm vụ đi săn con sóc điện thôi là có thể tìm được nó ngay luôn. Con này lần đầu đánh thì hơi bỡ ngỡ một chút, nhưng đánh đến lần 2 thì nó lại đơn giản hơn rất nhiều. Thậm chí là hành nó ra bã luôn đấy chứ.
Sau khi săn xong con sóc điện thì tôi cũng nâng cấp được cây kiếm lên hiệu ứng điện và 10% chí mạng. Sát thương của nó không được cao, nhưng chém phát nào là nổ điện phát đó, cũng khá ổn đấy. Dùng để khắc chế mấy con sợ điện cũng được. Ok, bắt đầu đến cái khu vực rào chắn đầu tiên của con Roa nào. Khi đến nơi thì cái đội thi công cũng đã chuẩn bị mọi thứ đầy đủ rồi. Súng ống đạn dược đã có đầy đủ, chỉ cần chờ con Roa xuất hiện thôi. Lúc sau tất cả đom đóm của mọi người nó hàng loạt đổ dồn về một phía và trụm lại ở phía dưới hẻm núi. Từ phía dưới đó một con Roa Magdaros, nó còn được gọi là núi lửa biết đi. Đây là loài Elder Dragon. Đây là một loài rồng cổ đại cực kỳ nguy hiểm. Con này thì không đo được bằng sao đâu. Điểm đặc trưng của nó là núi lửa sống và thân hình của nó là vô cùng to lớn. Điểm yếu nguyên tố của nó thì là không có. Nó chỉ có điểm yếu duy nhất là mấy cái cục magma co ở trên lưng của nó thôi. Nhiệm vụ của tôi bây giờ là phải dùng mấy cái đạn pháo và bắn suy yếu nó trước. Sau khi bắn yếu xong, dùng mũi tên có gắn dây thừng và đồng loạt bắn vào người nó, kéo nó xuống. Tiếp theo là dùng mấy con thằn lằn bay và đu lên trên lưng của con quái vật đó. Nhiệm vụ của tôi ở trên này là phải đi phá mấy cái magma co trên lưng của nó. Trên lưng nó sẽ có 4 cái magma co. Phá mấy cái này thì cũng dễ thôi, căn bản là nó không có tấn công lại, nó chỉ có phun lava ra thôi. Sau khi phá xong 3 cái, nó còn một cái cuối cùng nữa, nhưng mà tôi không vội đi phá đâu, mà tôi phát hiện ra trên lưng của nó có mấy cái quặng. Mấy cái quặng này là cực kỳ hiếm luôn. Tôi tranh thủ đi farm trước đã, còn chuyện gì thì tính sau. Ai vội thì cứ vội thôi. Sau khi tranh thủ kiếm thêm ít nguyên liệu xong, tôi quay lại chỗ cái co cuối cùng để phá. Vừa mới phá xong chưa kịp làm gì thì có một con quái vật bay đến cản đường. Nó là con Negigante. Nó có một cái biệt danh khá là ngầu, Eater of Elders, kẻ ăn thịt rồng cổ đại. Độ nguy hiểm của nó là 5 đầu lâu chứ không phải là sao nữa. Đây thuộc dạng là top boss của game đấy. Điểm đặc trưng của nó là có thể tự mọc gai để gia tăng sức mạnh. Điểm yếu của nó là rộng nguyên tố điện. Lần đầu tiên gặp thì hơi ngợp một chút. Sau khi đánh được một lúc, nó điên cuồng phá hết mấy cái mũi tên gắn dây thừng. Có vẻ như là nó muốn giải cứu cho con Roa này rồi. Chỉ huy ra lệnh bắn thêm một hàng loạt mũi tên để hạ gục nó. Không những là không hạ gục được nó, mà khiến nó lại điên hơn nữa cơ. Lúc này từ phía sau một anh thợ săn chạy tới. Đây hình như cũng là thợ săn mạnh nhất của làng. Ông chú lao tới solo với nó luôn, bắt chém đúng mạnh luôn. Chém một phát là bay mấy cái gai cứng của nó luôn. Nhưng đó chưa là nhầm nhò gì cả. Ngay lập tức nó mọc lại mấy cái gai khác. Nó nhổm người vung tay đúng một phát một thôi. Pha đó mà không né kịp thì biết rồi đấy. Nhưng nhờ có cú vả đó mà nó khiến con Roa đau điếng người luôn. Nó phải gầm lên một tiếng xin tha. Gây chuyện xong là con khốn đó bay đi mất tiêu. Và con Roa thì ngã thẳng vào cái hàng rào chắn, làm sập hoàn toàn luôn. Rồi nó tiếp tục bò theo cái sườn núi. Vậy là kế hoạch thất bại rồi. Cũng may là đồng đội không có ai bị làm sao cả. Chắc chỉ bị choáng nhẹ khi ngã từ trên cao xuống thôi. Mấy ông anh này thì cũng già lắm rồi, hơn 40 năm ở đây rồi chứ ít gì. Nhiệm vụ thất bại, ông chỉ huy quay về mở một cuộc họp gấp để bàn bạc lại kế hoạch tiếp theo kèm với tổng thiệt hại phi vụ vừa rồi. Ông giám đốc của bộ phận phân tích nói là con quái vật Roa đó đã vượt qua được cái hẻm núi và nhờ thế mà chúng ta đã mất dấu của nó luôn. Tình hình này thì sẽ khiến cái việc điều tra sẽ bị đứt đoạn. Vẫn may mắn là cái quá trình con Roa nó lết qua cái hẻm núi đó, nó có để lại mấy cái dấu vết bò trườn, vẫn có thể dựa vào đó để tìm thấy nó. Nhưng vấn đề quan trọng hơn là vật tư của căn cứ đã dùng hết cho phi vụ vừa rồi, không đủ để làm cái kế hoạch tiếp theo. Ông chỉ huy thì cũng đã có tính toán rồi. Ông ấy sẽ cử một con tàu quay về căn cứ chính ở thế giới cũ để vận chuyển thêm vật tư tiếp tế. Xem chừng là muốn chơi tất tay với con quái vật này rồi. Sau khi họp bàn xong, trong cái khoảng thời gian chờ vật tư nó đến, tôi sẽ tranh thủ đi làm vài cái nhiệm vụ phụ để kiếm thêm nguyên liệu nâng cấp giáp và vũ khí. Trong này còn một đống nhiệm vụ từ 1 sao cho đến 4 sao. Những nhiệm vụ này bao gồm là đi hái nấm quý hiếm và bắt mấy con quái thú. Con đầu tiên mà tôi bắt là con Kuluzaku, con quái vật vác đá trộm trứng đấy. Để bắt được nó thì cũng đơn giản thôi. Sau khi nhận nhiệm vụ thì bên trong cái rương ở chỗ cắm trại, nhiệm vụ sẽ cung cấp một vài thứ khá là quan trọng, một cái bẫy và mấy quả bom gây mê. Đó là những thứ quan trọng để bắt thú đấy. Nhận đồ tiếp tế xong tôi đi tìm con Kuluzaku. Đầu tiên là phải đánh nhau với nó trước, nhưng vừa mới rút kiếm ra thì xuất hiện một con đầu đá. Thế là hai thằng quay ra phang nhau luôn. Phang nhau chán xong thì con đầu đá quay sang phang tôi. Bây giờ mà tôi không giết nó thì cực kỳ là phiền luôn. Ok, vậy là xử xong con đầu đá rồi. Bây giờ thì không còn con nào làm phiền tôi nữa. Quy trình có thể bắt được con Kulu này
Đầu tiên là phải đánh cho nó vừa đi vừa lết như này. Lúc này thì có thể chạy theo và đặt bẫy dưới chân cũng được. Hoặc muốn dễ hơn thì cứ để cho nó chạy về hang ổ. Lúc nó về hang ổ thì nó sẽ ăn trứng để hồi máu và nó sẽ bị mất cảnh giác. Chỉ cần đến đặt bẫy dưới chân nó và ném thêm 2 quả bom gây mê nữa là xong rồi. Dễ vãi chưởng. Nhiệm vụ tiếp theo là đi săn 14 con muỗi. Nó cũng khá là dễ thôi. Chỉ cần đến cho cái bãi cát sa mạc này là sẽ gặp được khá là nhiều muỗi. Nếu như dùng vũ khí cung thì nó sẽ dễ. Còn như tôi dùng kiếm chém thì nó hơi khó. Cho nên tôi sẽ nhặt mấy cục đá để bắn. Cứ bắn 2 cục là rụng một con. Đơn giản vô cùng luôn. Giết xong mấy con muỗi là đến nhiệm vụ đi săn mấy con cá. Chỗ nhiều cá nhất mà tôi biết là cái chỗ mà tôi đánh nhau với con cá lóc đấy. Chỗ này bao nhiêu cá luôn. Tiện thể đi làm mấy cái nhiệm vụ này thì rèn luyện mấy cái skill combo của cây kiếm luôn. Định hướng chém kiếm lúc này thì vẫn chưa mượt cho lắm. Vẫn phải luyện tay khá nhiều đấy. Tiếp theo là nhiệm vụ đi hái xương rồng. Nhưng trong lúc đó vô tình tôi lại gặp một con quái thú khác. Trông con này to vãi chưởng. Tôi đã cố gắng né nó rồi nhưng vẫn bị nó nhìn thấy. Tôi chỉ muốn đi hái xương rồng thôi. Ấy thế mà cũng không yên với nó nữa. Nó cứ phải tấn công tôi cho bằng được cơ. Rồi chỉ cần sơ sẩy không né kịp thôi là nó húc cho một phát lên xe đẩy luôn. Húc một phát chết luôn mà. Khỏe thật sự. Lúc sau quay lại thì tôi phải trùm cái áo lá lên để nó không nhìn thấy tôi nữa. Rồi tranh thủ đi hái xương rồng cho nó xong nhiệm vụ. Tiếp theo là nhiệm vụ đi bắt con đầu đá. Đánh nhau với con này thì khá là dễ. Căn bản vì tốc độ của nó cũng khá là chậm. Lúc nó vừa đi vừa lết, tôi cứ ném trước cho nó mấy quả bom gây mê. Rồi đến đoạn nghỉ chân, tôi mặc cái áo cỏ lên để nó không nhìn thấy tôi nữa. Rồi từ từ tiến đến gần chỗ nó và đặt cái bẫy điện xuống dưới chân là xong. Tiếp theo nó có một cái nhiệm vụ đi trộm trứng rồng. Tôi mở map lên mà không nhìn thấy cái tổ trứng nó nằm ở đâu cả. Không nhìn thấy cái biểu tượng của trứng nào luôn. Nhiệm vụ thì yêu cầu đi trộm 2 quả trứng rồng, trứng của Wyvern đấy. Tôi cứ đi loanh quanh map mà không tìm thấy cái tổ trứng rồng ở đâu cả. Lúc sau thì tôi có gặp con Ra Thiền, con nữ hoàng của mặt đất đấy. Khả năng cao là trộm trứng của con này hay sao ấy. Nhưng tổ trứng của nó ở đâu thì nó không nói. Tôi sẽ đánh nhau với nó cho đến khi nào nó nôn ra quả trứng thì thôi. Con Ra Thiền chiêu thức lợi hại nhất của nó là cái chiêu quật đuôi đấy. Nó vừa có sát thương độc mà sát thương vật lý cũng khá là cao. Để đảm bảo an toàn thì cứ cắt đuôi nó trước thôi. Rồi đánh cho đến khi nào nó khai tổ của nó ra. Đây rồi, tôi thấy nó bay cao lắm. Chắc là nó muốn bay về tổ để dưỡng sức rồi. Ở ngay phía dưới cái chỗ nó bay lên có mấy con thằn lằn bay. Tôi có phát hiện ra một cái cách để sử dụng mấy con này. Đầu tiên là bắn cục đá vào một con. Bắn vào con nào cũng được nhá. Sau khi bắn xong thì có thể bắn móc bám vào chân nó là nó sẽ đưa tôi lên trên cây cao. Mỗi khu vực thì sẽ có mấy con thằn lằn như thế này. Và địa điểm nó đưa lên thì cũng khác nhau nha. Sau khi lên được cái vị trí trên cao này, tôi chạy theo con đường mòn thân cây đi tiếp lên trên cao nữa. Và đây chính là tổ của con Ra Thiền. Nó cũng đang nằm hồi sức ở đó luôn kìa. Nó cũng đang hấp hối lắm rồi. Chém thêm vài nhát nữa là nó có thể đi lấy cơm hộp được rồi. Ok, sau khi gom xác nó xong, cái tổ trứng của nó ngay bên cạnh luôn. Mới nguy hiểm duy nhất thì cũng đã giải quyết. Bây giờ có thể bê mấy quả trứng về mà không lo bị phá đám nữa. Xong cái nhiệm vụ trộm trứng của nó xong, nhiệm vụ tiếp theo là đi săn nó luôn. Và địa hình lần này không phải bên rừng cổ đại nữa mà nó ở bên khu sa mạc. Trước khi đi thì tôi có nhờ con trợ lý nướng lại cho tôi con gà để ăn. Mỗi lần ăn thì sẽ được cộng thêm máu và sát thương kèm với vài chỉ số nữa. Nó cũng tùy theo món ăn đấy. Và nó có hiệu lực cho đến khi hết nhiệm vụ. Trừ khi chết. Ăn uống no say tôi tìm đến cái hang ổ của nó. Tôi định trùm cái áo lá để chém trước một phát chí mạng. Nhưng thế quái nào lại chém hụt. Con này thì tôi giết một lần rồi, cho nên lần 2 này thì cũng không phải là khó khăn. Mục tiêu ban đầu thì cứ cắt cái đuôi của nó trước, rồi tính gì thì tính. À, bên sa mạc này nó có một cái tổ khác. Và lần này thay vì giết nó thì tôi sẽ bắt nó luôn. Bọn thú trong game này nó không giống trong ARK, kiểu như là đánh ngủ xong thuần hóa như thú cưng đâu. Mà bắt mấy con này về để nghiên cứu xong thì đưa vào đấu trường để luyện kỹ năng thôi. Theo như tôi tìm hiểu thì nó là như thế đấy. Chớp mắt cái là xong hết nhiệm vụ rồi. Sau này có thêm nhiệm vụ phụ thì tôi sẽ làm thêm sau. Bây giờ thì quay lại cái mạch truyện chính nào. Đây là cái khu vực hẻm núi lớn, đoạn đường mà con Zoa nó đi qua đấy.
Chỗ này cũng là manh mối cuối cùng trước khi mất dấu vết của con Zoa. Bọn tôi mon men theo cái vách núi cao đó và có tìm được một cái khe núi lớn. Đi xuyên qua nó, bọn tôi đến được một cái vùng đất cực kỳ là đẹp. Ở đây nó được gọi là thung lũng san hô. Nhìn khung cảnh bên dưới nó đúng là một kiệt tác của thiên nhiên luôn. Đẹp vai chưởng. Cũng vì cái vẻ đẹp đó mà con bé trợ lý tí ta tí tởn đòi đi trước, không thèm quan sát xung quanh luôn. Bất ngờ có một con chim to vật vã xuất hiện, nhờ thế mà cả hai bọn tôi rơi thẳng xuống vực luôn. Cũng may là số mạng lớn mà còn là nhân vật chính nữa, cho nên không thể nào mà chết được. Và may mắn hơn được một người đeo mặt nạ cứu. Lúc tỉnh lại bọn tôi đã bên trong một căn cứ khá là lạ, được trang trí khá là nhiều chuông gió, có vẻ như nó cũng là một khoang tàu luôn thì phải. Và đây là người đứng đầu của hạm đội số 3. Nghe bà chị kể lại thì cả hạm đội số 3 của bà chị này đã bị mắc kẹt ở thung lũng san hô này khá là lâu rồi. Trong hạm đội này thì lại không có thợ săn, chỉ toàn là học giả và nghiên cứu thôi. Bà chị cũng đang thắc mắc tại sao bọn tôi lại có thể đến được đây. Bọn tôi kể lại cái quá trình đối đầu với con Zoa cho bà chị nghe. Nhóm của bà chị này cũng là vì mấy con rồng vượt biển nên mới bị mắc kẹt ở đây đấy. Không ngờ lại có người đến đây vì chuyện đó. Cho nên bây giờ cả đội sẽ hợp sức lại và tiếp tục tìm dấu vết của con Zoa. Nhưng trước tiên thì bà chị nói tôi nên đi xung quanh thung lũng này để tìm hiểu và làm quen cái môi trường trước đã. Trước khi đi loanh quanh khám phá, tôi có bắt chuyện với một bà cụ bên trong căn cứ này và được bà cụ tặng cho một cái sợi dây chuyền. Từ giờ trên người tôi lại có thêm một cái ô đồ nữa rồi. Ok, giờ thì đi khám phá khu vực này nào. Đoạn đường đi khám phá thì tôi có tìm được một dấu chân thú lạ. Ban đầu thì tưởng là của con này, nhưng bọn này thì không phải đâu. Bọn này chỉ là quái thường thôi, giống mấy con thần lằn bên rừng cổ đại ấy. Dấu chân đó chính xác là của con này đây. Tên của nó là Tijijaku. Nó là bố tướng của khu này đấy. Bọn cờ rẹp kia thấy nó là khiếp vía luôn mà. Độ nguy hiểm của nó là 3 sao. Điểm đặc trưng của nó là có cái mào trên đầu, giống như hai cái cánh bướm. Có khả năng là flashbang, làm chói mắt tạm thời. Điểm yếu nguyên tố của nó là sợ thunder và băng. Bộ phận trọng yếu khi đánh vào đầu thì sẽ bị choáng. Và đánh đúng lúc nó dựng cái mào lên để flashbang thì dễ bị phá hủy chiêu thức của nó. Mấy phát đầu đánh thì cũng chưa biết chiêu thức của nó, cho nên bị dính đòn hơi nhiều. Nhưng sau khi đánh vài chiêu thì cũng đỡ hơn. Mới là thú 3 sao thôi, cho nên nó vẫn còn hơi dễ. Ở thung lũng san hô này nó còn mấy con thần lằn bay nữa. Để đỡ mất công phải leo cao, tôi lại nhờ nó trở lên trên cao để khám phá cho nó dễ. Thế quái nào vừa mới giết một con dưới kia xong thì bây giờ lại xuất hiện thêm một con trên này. Thế là tôi lại phải đánh đuổi nó về tổ, xong lại giết nó thêm một lần nữa. Sau khi xử nó xong thì tôi tiếp tục đi khám phá, dự tính là tìm một cái chỗ nào đó để dựng trại. Và tôi có tìm được một cái hang nhỏ này. Bên trong hang nó khá là rộng rãi, trông cũng khá là an toàn đấy. Khảo sát địa hình bên trong xong, tôi chạy ra ngoài để khám phá thì tôi cứ gặp lại con chim lúc đầu mà tôi đến cái thung lũng này. Tên của nó là Legiana, được gọi là băng long bầu trời. Nó là một loài rồng được mệnh danh là sát thủ trên không đấy. Độ nguy hiểm của nó là 4 sao. Điểm đặc trưng của nó là bay khá là nhiều và là còn hệ băng nữa. Dính băng của nó sẽ bị làm chậm hồi stamina. Điểm yếu nguyên tố của nó là sợ lửa và sợ thunder. Lúc nó đang bay thì có thể phang vào cánh nó cho nó rơi xuống. Đánh vào đầu của nó thì sát thương sẽ cao hơn. Đuôi của nó thì cũng có thể cắt được luôn. Tôi định tha cho nó rồi, nhưng không ngờ nó lại hà hơi thối vào mặt tôi, cho nên là tôi sẽ phang nó luôn. Con này xét về độ 4 sao thì cảm giác nó hơi không đúng cho lắm, tại vì tôi đánh cảm giác nó dễ vô cùng luôn ấy. Chỉ có điều sát thương tôi gây ra chưa có được nhiều thôi, nên thành ra đánh nó hơi bị lâu. Lâu được một phát chí mạng vào đầu thì được 100 đam thôi, còn lại là toàn dưới 2-3 chục. Tôi đánh cho đến lúc nó suy yếu. Lúc này thì nó đã về tổ để hồi sức rồi. Đúng ra là cái chỗ này thì có thể bay lên được này, nhưng tôi đang bị thiếu một cái áo choàng bay nên không thể đi bằng cái đường này được, cho nên phải leo một cái đoạn đường khá là xa. Đây rồi, dậy gáy nữa đi mày. Sao không gáy nữa đi. Sau khi quay về báo cáo thì có gặp anh trưởng nhóm hiện trường ở đây nữa. Anh giai này cũng nói chuyện với cả chị leader rồi. Có lẽ là chúng ta sẽ cần phải xuống sâu hơn. Khu vực sâu hơn sẽ là Rottenville. Nó được gọi là thung lũng thối rữa đấy. Chúng ta sẽ cần phải xuống dưới đó để tiếp tục truy lùng cái dấu vết của con Zoa. Và nếu muốn tiếp cận được cái thung lũng đó thì chúng ta sẽ cần phải có phương tiện. Anh trưởng nhóm hiện trường có đề xuất là khôi phục lại cái căn cứ này, tức là biến cái khoang tàu của hạm đội số 3 này thành một con tàu bay đấy. Ý tưởng là gắn thêm mấy cái bóng khí để con tàu nó có thể di chuyển được.
Và để làm được điều đó thì chúng ta sẽ cần phải săn con quái thú tên là Paolumu, dùng da của nó để chế tạo cái bóng khí. Sau khi nói chuyện xong thì tôi có được tặng một cái áo choàng. Áo choàng này làm từ cánh của con Legiana đó. Áo này vừa có thể ẩn mình trong tuyết mà cũng có thể dùng để bay lượn được luôn. Ok, lên đường đi tìm con Paolumu nào. Ở khu này tôi thấy có rất nhiều dấu chân mà không biết có phải con mà tôi đang cần tìm không. Khu vực này nó là dấu chân của con đầu bướm. Định tha cho nó rồi mà thấy nó ngứa mắt quá cho nên là tôi thịt nó luôn. Và đây mới là khu vực của con Paolumu nó hoạt động này. Tên của nó là Paolumu, còn được gọi là rơi bay phồng má. Nghe nó cứ hài hài kiểu gì ấy nhỉ. Nhưng cũng đúng với cái thân hình của nó luôn mà. Độ nguy hiểm của nó là 3 sao và nó cực kỳ khó chịu khi đang thổi phồng má. Điểm yếu của nó là sợ thunder và lửa. Đánh vào cổ của nó để giảm khả năng bay, đánh vào cánh của nó để rơi xuống khi đang bay. Con này điểm yếu của nó thì hơi khó chịu nha. Này có khi phải dùng đạn choáng thì đánh nó mới dễ được. Cái đuôi của nó là đuôi cứng, đuôi này thì không cắt được đâu. Khi nó đang bay nó sẽ dùng cái đuôi đấy khá nhiều. Vớ vẩn trúng một cái là mềm người luôn đấy. Sát thương của nó là cực kỳ cao nha. Con này chỉ khó chịu lúc đang bay thôi. Căn bản là tôi đang cầm kiếm nên thành ra lúc nó đang bay thì đánh hơi khó trúng thôi. Lúc tôi đánh đuổi nó về tổ được. Thân hình của nó bây giờ nát như tươm rồi. Cổ thì rách rưới nhưng vẫn có thể bay được nha. Sau khi giết xong con Paolumu, tôi mang về cho hạm đội số 3 để họ bắt đầu sửa con tàu. Và tàu thì hiện tại cũng đã sửa xong rồi. Bây giờ thì có thể khởi hành xuống cái thung lũng thối rữa được rồi. Ý bà chị này nói là con tàu này chưa bao giờ thử bay bao giờ cả. Đây cũng là lần đầu tiên luôn. Vì sự nghiệp mà đánh đổi luôn cả căn cứ. Khi nào tôi sẵn sàng thì có thể khởi hành luôn. Ok, nếu vậy thì tôi sẽ chế một cây kiếm nguyên tố điện với 10% chí mạng. Mặc dù sát thương của nó không cao bằng cây default khi nâng cấp, nhưng nó cũng đáng để thử với cái chí mạng 10% đấy. Còn giáp hiện tại thì tôi vẫn mặc tạp nham thôi, chưa vào form mà tôi sẽ build đâu. Tạm thời thì cứ như thế trước đã. Sau này tôi sẽ build chính sau. Ôi, đây rồi, vãi chưởng nhỉ. Có một con Paolumu thôi mà mấy ông bà kỹ sư có thể chế tạo được cái khinh khí gầu to vãi chưởng kìa. Đỉnh thật sự, không biết là tối ưu tài nguyên thế nào mà được ra như thế nhỉ. Sau một lúc di chuyển thì cũng tìm được một cái điểm đáp. Và chị trưởng nhóm hạm đội 3 lôi đâu ra cái body tiểu, gõ một cái ra hiệu chỉ hướng, rồi dùng cái dòng dọc để đưa bọn tôi xuống dưới. Vừa mới xuống đến nơi thì gặp mấy con rắn mối. Tên của nó là Griros, nó gọi là trùm tê liệt đấy. Độ nguy hiểm là 3 sao. Điểm đặc trưng của nó là có hiệu ứng paralysis, gọi dễ hiểu là hiệu ứng tê liệt đó. Nó hay đi theo bầy đàn. Điểm yếu nguyên tố là sợ nước và sợ thunder. Nó đang lảng vảng ở cái chỗ mà bọn tôi dự định cắm trại. Để đuổi bọn nó đi thì chỉ cần lắp đạn lửa vào trong cái nỏ tay rồi bắn đuổi bọn nó đi là được. Ok, dựng trại đã xong rồi. Chỗ này có luôn cả một cái canteen nha. Canteen này thì chỉ có hâm nướng lại đồ thôi. Đây là đồ ăn có sẵn mang theo đấy. Ăn no cái bụng rồi lên đường được rồi. Ngay phía dưới là thung lũng thối rữa. Dưới này được dựng lên bởi xương thịt và máu của những con thú và những con rồng cổ đại thì phải. Vì tôi thấy mấy cái khung xương khá là to. Bên dưới này thì ẩm thấp và ngập ngụa là khí độc. Dưới này thì chắc chỉ có mấy con thằn lằn rắn mối hồi nãy thì mới có thể sống được thôi. Tìm được đường xuống phía dưới, tôi tìm được một cái manh mối kỳ lạ. Tò mò đến xem nó là cái gì thì bất ngờ khu vực xung quanh nó rung lắc dữ dội. Một con quái to vật vã xuất hiện. Tên của nó là Radoban. Độ nguy hiểm của nó là 3 sao. Điểm đặc trưng của nó là cái bộ giáp xương. Bộ giáp xương đó có thể hồi phục lại bất cứ lúc nào, chỉ cần nó lặn xuống cái bãi xác lầy thôi. Và đặc biệt là nó có thể lăn được như một cái bánh xe. Điểm yếu nguyên tố của nó là sợ nguyên tố rồng và sợ thunder. Bộ phận nên focus là chân để làm nó ngã. Phần thân của nó thì phải phá cái lớp giáp xương của nó trước thì mới có thể gây được sát thương chính cho nó. Ngoài ra thì còn có phần đầu thì làm mềm. Con quái vật này tương đối là khó đấy. Cái này nếu như cầm mấy cái vũ khí hạng nặng thì sẽ ổn hơn này. Ví dụ như cầm búa tạ, gõ mấy cái là banh hết mấy cái giáp xương. Hoặc là dùng mấy cái cây đao lớn cũng ổn. Cái kiếm katana của tôi chém thì vẫn được, nhưng mà sẽ phải mài khá là nhiều nên thành ra hơi mất thời gian một chút. Cái kiếm điện này có sát thương chí mạng chém cũng khá là phê. Chỉ có điều lớp giáp của nó cứng quá thôi. Sau khi xử xong con đó, tôi tiếp tục xuống phía dưới để tìm con thằn lằn lúc nãy. Xong việc thì quay về báo cáo với chị Đại. Nhưng chị Đại nói có vẻ như là chúng ta sẽ cần phải xuống sâu hơn, chứ ở phía trên này thì không khả quan cho lắm. Nên là con tàu bay sẽ tiếp tục di chuyển xuống sâu hơn thung lũng thối rữa. Mấy con thằn lằn bay này là Raphinos, một loài thú khá là hiền và nó cũng khá là thân thiện với con người. Đột nhiên không hiểu sao bọn nó lại bay loạn lên, trông như kiểu sắp chết đến nơi vậy đó.
bay thế quái nó đâm cả vào tàu. Thực ra không phải là tự nhiên đâu, mà có một con Legiana nó vừa xuất hiện ở đây. Chị Đại nói là chúng ta đang xâm phạm lãnh thổ săn mồi của nó, cho nên nó đến kiếm chuyện đây. Trông nó vờn mấy con thằn lằn bay mà thấy thương luôn đấy. Tình hình không ổn nên là quay vào trong để họp bàn lại. Con quái vật hồi nãy là Legiana, nó là một loài thống trị hết những con quái vật khác trong thung lũng san hô này. Bây giờ muốn đi tiếp thì phải xử nó trước. Chuyện đó thì khá là đơn giản, vì tôi cũng đã giết nó một lần rồi mà. Giết thêm lần nữa thì cũng không thành vấn đề. Sau khi ăn uống ngủ nghỉ xong, tôi bắt đầu lên tường đi kiếm nó luôn. Cũng biết vị trí của nó xuất hiện ở đâu rồi, cho nên là đi thẳng đến đó luôn. Lần trước thì tôi leo lên bằng đường bộ, còn lần này thì tôi có cái áo choàng bay rồi, nên bay một phát lên tổ của nó luôn. Tôi có đánh nhau với nó một lần rồi, cho nên cũng thuộc hết cái chiêu thức của nó. Đánh ở lần 2 này nó cũng đơn giản hơn rất nhiều. Sau khi xong việc tôi quay về báo cáo hoàn thành nhiệm vụ. Bà chị Đại nói là cái mối nguy hiểm duy nhất đã được loại bỏ, cho nên bây giờ thoải mái hơn, muốn cất cánh lúc nào cũng được. Hiện tại thì tôi cũng không còn phải nâng cấp cái gì cả, cho nên là lên đường đi luôn. Trước khi xuống dưới để khám phá thì sẽ phải ăn no cái bụng trước đã, có gì đánh đấm cho nó dễ. Ngay phía dưới tôi tìm được một cái mẩu của con Zoa. Tôi đang thắc mắc một điều, không biết làm sao con Zoa nó có thể chui vào trong này được, trong khi cái khu vực này không bằng một cái nửa người của nó nữa. Mấy cái đống nham thạch này, sao tôi cảm giác nó giống phân của nó thế nhỉ? Cái này là đang lần theo dấu phân của nó à? Đang chuẩn bị lên đường đi tiếp thì bất ngờ có một con quái thú xuất hiện. Con bé trợ lý vừa đi thì nó vừa phóng ra, chặn cái đường về của con bé trợ lý luôn. Tên của nó là Odogaron. Nó được gọi là sát thủ ăn xác thối. Độ nguy hiểm là 4 sao. Tốc độ ra đòn của nó là cực kỳ nhanh, có thể gây ra hiệu ứng chảy máu. Và cái bộ combo của nó là cực kỳ là linh hoạt. Điểm yếu nguyên tố của nó là sợ băng và sợ thunder. Bộ phận điểm yếu của nó là chân. Khi đánh vào chân thì có thể làm ngã nó. Và đầu của nó thì sẽ gây choáng. Đuôi của nó thì cũng có thể cắt được để giảm cái sát thương quật đuôi của nó. Nó định lao vào vồ con bé trợ lý thì bà cô cứu bọn tôi lúc đầu cũng xuất hiện, trông đúng kiểu là một thợ săn lành nghề luôn, không hề sợ một chút nào, ngược lại còn rất tự tin. Chắc bà cô này không phải lần đầu đối diện trực diện với con này rồi. Để không làm vướng chân vướng tay, tôi dắt con bé trợ lý về cái lều trại trước. Con bé trợ lý này chắc phải sợ đến già. Sau khi đưa con bé trợ lý về chỗ an toàn, không còn vướng chân vướng tay gì nữa, nhiệm vụ của tôi bây giờ là phải đi săn con đó luôn. Tôi chạy thẳng vào hang ổ của nó để đánh. Lần đầu chạm mặt thì nhìn cái tốc độ của nó thì hơi bị ngợp một chút. Tốc độ ra đòn của nó là cực kỳ nhanh, phải ăn vài phát vả của nó thì mới có thể đả thông kinh mạch được. Lúc sau bị nó vả vào cắn cho một phát, dính luôn cái hiệu ứng chảy máu. Lúc này thì tôi khá là hoảng, cũng không biết phải làm sao hết và cũng không biết chữa trị kiểu gì. Nhưng sau đó thì tôi có tìm hiểu được một chút. Để giải được cái hiệu ứng đó, tôi sẽ phải ăn cái miếng thịt Astera Jerky. Ăn miếng thịt này xong một phát là giải được luôn. Còn có một cách khác nữa là ngồi xuống khoảng vài giây thì nó sẽ hết luôn. Lúc này thì tôi chưa biết nên bị chết oan cái đoạn này. Lúc sau tham chém quá, tôi lại bị vả và dính cái hiệu ứng đó thêm một lần nữa. Lần này thì có chuẩn bị theo thịt rồi, ăn vào một cái là hết luôn. Chết một lần rồi là tự tin hơn hẳn. Đây rồi, tôi vừa mới cắt được đuôi của nó. Cắt được đuôi của nó là giảm sát thương khá là nhiều đấy. Sau khi xong việc quay về tìm con bé trợ lý, nó không được câu hỏi thăm nào cả, chỉ cố gắng hỏi xem cái bà cô kia đâu thôi. Vừa mới nói dứt câu là bà cô kia xuất hiện liền. Bà cô này là người hạm đội số 1, cho nên bà ấy cũng có dày dặn kinh nghiệm hơn. Sau khi ôm nhau thắm thiết xong thì bắt đầu câu chuyện. Bà cô này có giải thích rằng đây là nơi của bọn rồng cổ đại nó nghỉ ngơi. Tức là khi bọn rồng cổ đại nó cảm thấy bản thân của nó sắp chết, nó sẽ di chuyển đến đây để làm chỗ nghỉ ngơi và qua đời tại đây luôn. Xác của bọn nó sẽ phân hủy thành chất dinh dưỡng để nuôi dưỡng cái thung lũng san hô này. Từ những cái chết đó, nó sẽ nuôi sống những sinh vật khác, kiểu như là vòng tuần hoàn vậy đó. Và khả năng cái thung lũng này cũng sẽ là nơi nghỉ ngơi của con Zoa. Nhưng manh mối về con Zoa thì vẫn chưa biết nó đang nằm ở đâu cả. Trước khi đi nó còn hấp thụ năng lượng ở đây nữa. Và có thể biết được nó đang ở đâu thì chắc chỉ có người Wyverian, gọi dễ hiểu là tộc Long Nhân đó. Họ đã sống ở đây từ rất lâu rồi, ngay trước khi hạm đội số 1 đến đây nữa. Cho nên họ sẽ biết được những gì đang diễn ra ở đây, vì họ là người đã chứng kiến toàn bộ mà. Tôi quay về báo cáo với ông chỉ huy chính về sự việc ở thung lũng san hô và thung lũng thối rữa và hỏi ông ấy về tộc Long Nhân. Ông ấy có chỉ tôi đến rừng cổ đại để tìm họ. Và trước khi đi đến đó, tôi ghé qua xem mấy cái nhiệm vụ phụ thì thấy nó có một đống chưa hoàn thành.
Ở cấp độ 4 sao nó còn rất nhiều, còn cấp độ 5 sao thì chỉ còn một cái thôi. Ok, chắc là tôi sẽ bắt đầu làm mấy cái nhiệm vụ này để kiếm thêm nguyên liệu làm giáp vũ khí nữa. Nhiệm vụ 5 sao này thì nó khá là đơn giản, chỉ cần đến cái hang của con Odo, vác về 2 miếng thịt thối là được. Ở nhánh nhiệm vụ 4 sao, đầu tiên là đi săn mấy con crab ở thung lũng san hô. Mấy nhiệm vụ này chỉ để luyện kỹ năng thôi. Tiếp theo là đi săn con đầu màu cánh bướm. Sau đó là đi bắt con Paolumu. Bắt xong con Paolumu thì bắt tiếp con Odo luôn. Bắt đúng nhiều luôn đấy, mà toàn bắt mấy con thứ dữ không à. Sau khi làm xong mấy cái nhiệm vụ đó, mấy ông anh học giả có giao cho tôi một cái nhiệm vụ là đi săn một con ngựa sét. Con này đúng khỏe luôn anh em ạ. Tên của nó là Kirin, còn được gọi là kỳ lân sét. Độ khó của nó là 5 sao. Con này thuộc nhiệm vụ 2 rank đấy. Nó thuộc dòng dõi là dòng cổ đại. Điểm đặc trưng của nó là ra đòn cực nhanh, spam set liên tục và mạnh. Hitbox của nó đánh rất khó trúng. Nó chỉ sợ nguyên tố lửa thôi. Điểm yếu chính của nó là bẻ cái sừng trên đầu của nó để giảm sức mạnh của nó. Nhưng để bẻ được cái sừng đó thì không phải là đơn giản nhá. Tôi đánh nhau với nó đúng khổ luôn. Máu của tôi thì mỏng, mà mỗi lần dính một phát sét thì ẻ trong quần. Một nhiệm vụ thì chỉ có 3 mạng thôi, mà tôi chết đến 2 mạng thì mới có thể giết được nó. Đánh xong con này là học được một bài học lớn luôn đấy. Bài học đó chính là gặp mấy cái đối thủ mạnh thì chúng ta không nên tham, cứ bình tĩnh mà xử lý thôi. Lúc nào cần chém thì chém, còn lúc nào không chém được thì cứ cố gắng né cho thật tốt là được. Nó gọi là chậm mà chắc đấy. Căn bản là máu của tôi cũng mỏng quá cơ, chưa có đồng bộ được cái bộ giáp nào xịn sò cả, cho nên là nó vẫn còn mỏng lắm. Và còn mấy con mà tôi bắt được lúc trước, sau khi nghiên cứu xong, bây giờ bọn nó sẽ là thú đấu trường. Bọn này bây giờ chỉ là để luyện tay thôi. Đánh bên trong cái đấu trường này thì bọn nó không có cơ hội bay đi đâu cả, chỉ có đánh và đánh, không có thời gian hồi máu. Trong những số con tôi bắt được thì chắc là có con đấu đá này là dễ nhất này. Chém có vài cái là nó chết rồi. Chắc là vì tôi đang vượt cấp của nó quá rồi. Đến đây thì chắc là được 50% của bản World rồi, cũng tương đương với là 50 ngày đấy. Nếu video này được 2k like, tôi sẽ tiếp tục lên phần 2 để phá đảo luôn. Và đừng quên bấm đăng ký kênh kèm với bấm chuông để không bỏ lỡ cái phần tiếp theo nhé. Cảm ơn các bạn đã xem video. Hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo. Bye bye.